Trời còn không dám phạt, một cái thiên đạo còn con như ta sao dám phạt hắn. Đến gần cũng chẳng dám. Phách lối quá, mình sẽ tặng cái này cho ông nội. Không biết có đủ trang trọng không nữa. Có đủ trang trọng không nhỉ? Cô còn mặt mũi để hỏi à? Cô bắt một người chỉ đúc ra được thượng phẩm thần khí như tôi đây. Phải giấu mặt vào đâu? Chủ yếu là vì nó trông hơi xấu xí. Nhị tiểu thư đừng lo lắng, gia chủ nhất định sẽ vô cùng yêu thích. Vốn dĩ Vãn Nguyệt Cung là để tặng cho ông nội, nhưng cái ngọc lại đến tranh giành, còn bất đắc dĩ mới phải để huynh ấy nhận chủ trước. Đành phải lấy vật tự mình đúc để tặng riêng cho ông nội. Hơi khó để mang ra tặng. Vậy con sẽ biếu thêm tiền cho ông nội nhé. Ông nội chắc là đang rất cần tiền. Đúng rồi. Còn có nước sốt của Túy Tiên Lầu nữa. Mọi người đều nói loại nước sốt đó rất có lợi cho người tu luyện. Vậy con sẽ để ông nội ăn cho thỏa thích. Gia chủ à, sao ông lại có số hưởng đến vậy? Có một đứa cháu gái lợi hại thế này đã đành. Cháu gái ông còn định tặng cây gậy chống tuyệt thế này cho ông nữa. Có nó rồi, chẳng phải ông có thể đi ngang dọc khắp đại lục này sao? Đại hạn của ta sắp đến. Em là Tần gia thực sự sẽ sụp đổ trong kỳ đại tỷ thí gia tộc lần này. Đứa trẻ Hàn Ngọc đó vốn được đặt rất nhiều kỳ vọng, nhưng hôm nay xem ra tâm thật của nó không được ngay thẳng. Em rằng khó lòng gánh vác trọng trách. Vậy vị trí gia chủ có thể giao lại cho ai đây? Giao cho ai mới có thể bảo vệ được Du Du, Kế Ngọc và cả Tần gia này đây? Trong đầu ông hiện lên gương mặt của Tần Chính Kiều. Lão Cửu hình như khá thân thiết với Du Du. Lại còn là Đại Tông sư đúc khí, đúng là một lựa chọn không tồi. Ông nội có đó không à? Du Du à, mau vào đi. Du Du đến thăm ông nội đây. Tần Du Du lấy ra một chiếc túi giới tử, trong túi đựng 50 vạn kim tệ, 30 viên thiên hương đan và một cây gậy chống đầu rồng. Cô đang định đưa những thứ này cho Tần Chính Vụ. Bỗng nhiên mũi khẽ động. Hôi quá, mùi gì thế nhỉ? Tần Chính Vụ ngẩn người. Ông ấy cúi đầu ngửi ngửi trên người mình. Chẳng lẽ là do tuổi tác đã lớn? Có mùi người già rồi sao? Không ngửi thấy mà. Và lại bình thường ta rất chú trọng vệ sinh tắm rửa. Tần Du Du vừa ngửi vừa tìm. Rất nhanh đã tìm thấy nguồn gốc của mùi hôi. Ông nội, bông hoa này thối quá. Ông mau vứt nó đi. Đây là hoa lan do Hàn Ngọc tặng. Hoa nở rõ ràng là hương thơm thanh nhã. Sao lại thối được chứ? Vứt nó đi thôi. Ông nội, cả căn phòng đều là mùi hôi này. Con thực sự... Mau gọi đại trưởng lão. Đại trưởng lão Tần Chính An là phù y của Tần gia. Đối với linh thực, độc trùng, đan dược đều có nghiên cứu sâu. Đối phó với mấy bệnh vặt lại càng không thành vấn đề. Đều nói nhị tiểu thư lưu lạc bên ngoài 3 năm. Em rằng không còn là thân xử nữ. Chẳng lẽ là mang thai về gia tộc sao? Xem kìa, đại trưởng lão đang xem cho Du Du. Không có nghi vấn, không có vấn đề gì cả. Thân thể này không thể tốt hơn được nữa. Thối quá. Mọi người không ngửi thấy sao? Không đúng rồi. Đại trưởng lão, chậu hoa lan này Tần Chính An lật tìm bên trong, sau đó tìm ra một gói thuốc nhỏ. Chính là thứ này. Thối quá đi. Gia chủ, là ai đã đặt chậu hoa lan này ở đây? Bên trong giấu thứ cực độc. Thứ này sẽ không phát tác ngay lập tức. Chỉ khi gặp phải Cố Nguyên Đan sẽ phát tán độc tính trong vòng 1 canh giờ. Toàn thân suy nhược vô lực, mặc người chém rớt. Cố Nguyên Đan trong đại tỷ thí gia tộc, mỗi người lên sàn thi đấu đều sẽ uống Cố Nguyên Đan để duy trì trạng thái, giữ vững tinh thần. Chuyện này đừng nói ra ngoài. Vâng, chuyện này tôi sẽ giữ kín. Ông nội đừng giận. Du Du là một đứa trẻ ngoan. Nếu như ta mất rồi, sau này Tần Hàn Ngọc sẽ đối xử với bọn họ thế nào đây? Không được. Đến lúc đại hội gia tộc, ta nhất định phải dốc hết toàn lực. Không thể để kẻ có ý đồ xấu đạt được mục đích. Du Du không làm phiền ông nội nghỉ ngơi nữa. Bên trong này là món quà Du Du tặng ông nội. Hy vọng ông nội đừng chê ạ. Nói xong cô liền chào tạm biệt rồi rời đi. Cô biết ông nội chắc chắn muốn được yên tĩnh một mình một lát. Lão Cửu đã tiết lộ với ta. Con bé Du Du này
đã tự tay đúc một cây gậy trống cho ta. Đúng vậy, lão cửu đã nói. Du Du rất có thiên phú đúc khí, muốn nhận nó làm đồ đệ. Chắc hẳn là đã bái sư rồi. Lúc này trong lòng ông thầm thề rằng bất kể Du Du có tạo ra món đồ lỗi nào, ông cũng sẽ sử dụng hàng ngày, đi khoe khắp nơi. Trước tiên, ông liếc mắt đã thấy một đống vàng, những đồng tiền vàng óng ánh. Du Du cư nhiên tặng ta tận 50 vạn tiền vàng. Cư nhiên tặng ta tới 50 vạn tiền vàng. Ta còn tưởng Du Du nhờ lão cửu đúc khí đã tiêu hết sạch tiền tiết kiệm rồi chứ. Không ngờ con bé lại giàu đến thế. Đứa trẻ này thật là hào phóng quá. Sau đó, ông lại thấy một chiếc hộp đựng đan dược bên trong. Đây là thiên tương đan. Ôi trời, 30 viên, vậy mà có tới tận 30 viên. 30 viên, điều này có nghĩa là thực lực của ta sẽ tăng vọt. Ta sẽ đột phá chiến vương cảnh. Tuổi thọ của ta có thể kéo dài đến 500 tuổi. Nếu Tần gia cần ta vẫn có thể gánh vác thêm 500 năm nữa. Ha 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 ha. Cuối cùng, ông hướng ánh mắt nhìn về phía cây gậy trống trong nhẫn. Đây là tấm lòng của Du Du dành cho ta, là bảo khí do chính tay Du Du đúc ra. Chắc chắn rồi, là do Du Du phát hiện cây gậy cũ của ta bị nứt ở phần đế, nên mới quyết định đúc cho ta một cây mới đây mà. Thật là một đứa trẻ chu đáo. Ông hớn hở lấy cây gậy trống này ra, thấy đầu rồng trên gậy điêu khắc có chút buồn cười. Ông không kìm được mà bật cười. Dù sao cũng là tân thủ đúc khí, kỹ năng điêu khắc vẫn cần phải theo sư phụ học hỏi thêm nhiều. Đột nhiên vẻ mặt ông ấy trở nên nghiêm túc, ngay lập tức phát hiện ra điều gì đó không ổn. Dù sao cũng là chiến tông đại viên mãn, tuy không nhạy bén như các tông sư đúc khí, nhưng khả năng cảm nhận vẫn vượt xa người thường. Cây gậy này đang có một con rồng vàng sợ muốn lượn bên trên.